may mắn lại được cái profile là làm việc với cả sao Hàn Quốc. Mình nghĩ là ấn tượng nhất là chị Lisa Blackpink. Ok, khi mà mình nhìn vào một cái người thành công thì mình thường sẽ tự hỏi là ôi, tại sao người ta sướng ấy, người ta sinh ra như kiểu là người ta sinh ra để làm nhân vật chính ấy. Đặc biệt là một người như chị Lisa Blackpink là kiểu siêu nổi bật đúng không? Thì mình sẽ có những câu hỏi là làm sao để được như người ta, làm sao người ta đã làm những gì để được đến được cái mốc này, có phải là cái số phận người ta sinh ra là như thế này rồi không, các thứ. Có một cái khoảnh khắc khi mà mình nhìn chị ấy làm việc thì mình có được câu trả lời cho tất cả những cái câu hỏi đấy là xin chào mọi người, mình tên là Hà Trang, còn có nickname là Mei Chan. Hiện tại thì mình đang là du học sinh Hàn Quốc và ngoài ra thì còn là content creator nữa. Mình sáng tạo nội dung đa nền tảng ở trên YouTube và Instagram, TikTok, Facebook. YouTube là cái nền tảng đầu tiên mình bắt đầu với công việc này thì là hiện tại hơn 600.000 subscribers. Instagram thì là tầm 350.000. Thơ Beauty là một shop mỹ phẩm online bán đồ xách tay, mỹ phẩm từ các nước chủ yếu là Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan. Bọn mình luôn cập nhật những cái trend hot nhất từ Hàn Quốc. Tại mình là du học sinh Hàn Quốc, quan tâm đến làm đẹp Hàn Quốc nữa. Hiện tại Chu đang được bán trên nền tảng Instagram và Shopee. Mẹ mình đã định hướng cho mình từ nhỏ rồi, đã bắt đi học tiếng Anh mà ngày xưa mình rất là lười học, rất là ghét học, rất là chê việc học và chỉ thích đi chơi thôi. Nhưng mà mẹ thúc ép rất là nhiều học tiếng Anh và lúc nào cũng nhắc đi nhắc lại là phải học tiếng Anh để sau này đi du học, phải học tiếng Anh để sau này có thể đi ra thế giới các thứ. Từ nhỏ đã được nghe mẹ nói rất là nhiều nên là dần dần thì mình cũng luôn nghĩ là chắc chắn là lớn lên mình sẽ đi du học. Bây giờ mình nhìn lại thì thực sự đúng là một cái cơ hội quá là may mắn. Tại vì cho đến khi mình bước chân sang Hàn Quốc rồi mình vẫn không biết được là đất nước này nó sẽ đem đến nhiều cơ hội cho mình như thế nào ấy. Tại vì nhiều bạn sẽ nghĩ là chắc là thích K-pop, chắc là thích xem phim Hàn, xong đi du học Hàn đúng không? Tại vì các bạn cũng biết là kiểu học sinh chuyên Anh thì sẽ thường không phải là Mỹ đi chăng nữa thì cũng sẽ là những nước nói tiếng Anh. Nhưng mà ở cái thời điểm đó thì mình phát hiện ra là tài chính gia đình không đủ và nước Mỹ cũng là một nước đối với mình thời điểm đấy là rất là xa vời ấy. Thế là mình mới chuyển hướng sang những nước khác. Mình nhớ là mình có phỏng vấn một trường ở Đài Loan, Singapore và cuối cùng là Hàn Quốc. Thì rất là may mắn thì mình đã được nhận học bổng 100% của Đại học Yonsei Hàn Quốc, cũng là một cái ngôi trường rất là danh giá. Thế là mình nghĩ là cơ hội đã đến như thế này rồi, rất là có duyên ý. Thì mình đi thôi, xách ba lô lên và đi. Mình nghĩ là mình sắp đi du học rồi ấy. Ok, được học bổng nhưng mà vẫn còn tiền sinh hoạt phí thì vẫn cần tiền. Thì mình nghĩ là mình muốn tự làm ra tiền, tự tiêu cái tiền mình làm ra. Thế nên là mới muốn kinh doanh để kiếm được tiền. Với lại bản thân mình là cũng thích kinh doanh từ bé nữa, thích chơi đồ hàng, bán hàng này kia đó. Xong rồi thích kiếm tiền lắm. Thực ra ấy, cái sở thích kiếm tiền của mình nó xuất phát từ cái sự tự ti và cái nỗi lo về tài chính nó luôn có trong mình từ hồi nhỏ. Thực ra mình không kể cái này ra để kiểu ôi tôi rất là nghèo khổ các thứ đâu, tại vì no, hơn ai hết mình biết được những cái đặc quyền của mình ấy. Mình sinh ra có cơm ăn, có áo mặc, không bao giờ thiếu thốn một cái gì cả, lúc nào cũng đi học hành đầy đủ. Nhưng mà tại vì từ hồi nhỏ, hồi trẻ con ấy, nhìn người kia, nhìn bạn này bạn kia, bắt đầu so sánh cảm thấy mình thiếu cái này thiếu cái kia. Thì từ đấy mình nghĩ là vô hình chung nó tạo nên một cái nỗi lo về tài chính cho mình rất lớn. Nên là từ cái đấy nó mới tạo ra được cái sở thích kiếm tiền. Và mình cảm giác là mình có khả năng làm được. Thế là tập tành xong rồi đi bán thôi. Hồi đấy thì nghĩ là bán đồ ăn thì cũng khá là dễ bán. Và ở phố đi bộ nữa thì kiểu người ta đi qua đi lại mua, nhưng mà thực ế nha. Với là cái trải nghiệm đấy rất là buồn cười. Một cái đêm khá là giá rét, xong rồi mình với em gái mình hai đứa lóc nha lóc nhóc cầm một túi bỏng ngô ra bán, xong rồi cầm một cái loa bluetooth bật nhạc Sơn Tùng MTP đùng để thu hút sự chú ý, nhưng mà cũng bài bản lắm. Thế là toàn là các cô chú đi qua thấy thương xong rồi mua cho. Ngoài bán bỏng ngô ra còn bán cả đồ si nhá. Bây giờ như vẫn còn cái Instagram Chingu boutique gì đấy Chingu kiểu bạn ấy, là mình sẽ ra chợ hàng gia ở Hà Nội, mình sẽ lấy đồ si về, xong rồi mình sẽ giặt, xong mình là lượt đi rồi mình đăng lên bán ở trên, hồi đấy ở trên Shopee nó có một cái mục gì đấy mình không nhớ nữa, nhưng mà đại khái là bán đồ cũ. Đỗ vào Yonsei một cái là bắt đầu là quay sang, hồi đấy mình làm rất nhiều thứ mới, hồi đấy bắt đầu có YouTube là một trong những cái mình thử. Tại vì mình đã thích làm YouTube rồi, quay phim, chụp ảnh, rồi nói chuyện, chia sẻ từ rất là lâu rồi. Mình lớn lên cùng YouTube luôn. Nên là một cách rất tự nhiên thì mình cũng tập tành làm như một cái thú vui thôi. Và sau đấy thì đến khi sang Hàn thì ngưng. Tại vì có thú vui mới là Hàn Quốc.
lần đầu tiên là chân đến Hàn Quốc ấy, hồi đấy mình có đăng một cái story, thỉnh thoảng mình vẫn xem lại cái mục archive mà mình xem lại cái story đấy, là mình chụp cái sân bay Incheon Hàn Quốc, tại lần đầu đi nước ngoài nữa. Mình nghĩ là nước bạn hiện đại thật đấy, nhìn trông mọi thứ gọi là rất là lung linh, đẹp. Thế thì mình cảm thấy là đúng là một cái chân trời mới mà mình chưa bao giờ được biết đến. Không nhớ nhà, không buồn, không khóc, không gì hết. Xong rồi đến kỳ nghỉ đông của kỳ đầu tiên là mọi người đi về hết, bạn bè đi về nhà hết, đi về quê hết, đi về Việt Nam hết, thì mình ở lại. Thì không còn thú vui gì nữa, thì bắt đầu lại quay lại với YouTube, và từ đấy thì đến bây giờ. Cái thời điểm đầu ấy, cái thời điểm đầu đã làm rồi và đâu có nổi tiếng đâu. Thế nên là không ai xem, bắt ép gia đình bạn bè xem mà không ai xem. Chính bởi vì là đã bắt đầu từ trước đó rồi và không nổi tiếng, nên là thời điểm sau làm một cách rất là vô tư, rất là giải trí, làm cho vui á. Xong tự nhiên lại lên cực kỳ nhanh. Đúng là wow luôn á. Lên cực kỳ nhanh, mình nhớ là 5.000 subscribers đầu tiên là chỉ có mấy ngày thôi. Khoảnh khắc mà nhận được job đầu tiên, đấy là cái aha moment. Ok, mình có thể làm này và kiếm được tiền. Mình vẫn nhớ là con số giá booking job đầu tiên là 5 triệu Việt Nam đồng. Wow, 5 triệu đâu phải con số nhỏ đâu. 5 triệu là nửa tháng sinh hoạt phí mẹ mình gửi sang cho mình hồi đấy rồi. Nên là mình phát hiện ra là nếu tôi làm công việc này là tôi có thể đạt được cái mục tiêu của mình, đó chính là tự chủ về tài chính. Nhưng mà mọi thứ làm ban đầu rất là thô sơ ấy. Và mình nghĩ là thời điểm đầu mình rất là cố gắng để chuyên nghiệp. Nhưng mà bởi vì là chưa có kinh nghiệm gì cả, nên là cũng rất là khó để chuyên nghiệp. Hồi xưa mình bị cả nể ấy. Mình bị ngại điêu giá, và mình rất là sợ cái cảm giác phải cứng lên, phải gồng mình lên để nói này nói kia với người ta ấy, phải điêu giá các thứ ấy. Thế là mình đã tưởng tượng ra một chị tên là Nhung. Và mình reply, khi là mình ẩn danh là mình tưởng tượng mình là chị Nhung, thì mình đã reply rất là cứng, kiểu chào bạn, mình là Nhung, bla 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 bla. Ngày xưa còn đến mức đấy cơ mà, thiếu kinh nghiệm và còn sợ nhiều cái, không dám tự mình đứng ra là cái người chịu trách nhiệm về cái việc này. Các bạn mà mới làm chắc sẽ hiểu. Lời khuyên đầu tiên là có chữ tín. Nếu mà đã nhận thì hãy làm đến cùng, dù có cái sự cố gì xảy ra. Mình được cái là khá là tự hào về bản thân nha, chưa bao giờ drop một cái job nào cả, dù có sự cố nhiều như thế nào. Tại vì đấy là cái đạo đức nghề nghiệp của mình. Cái thứ hai là giữ mình. Đừng để có thể là tiền bạc hay là những cái lời ong bướm của người khác đưa mình đi xa khỏi cái con người thật của mình ấy, tại mình bị rồi. Thứ ba là cẩn thận, tiền nong, hợp đồng, rồi brief, đọc brief kỹ, chốt kịch bản kỹ, cẩn thận, rõ ràng ấy, cẩn thận rõ ràng trong công việc. Thì cái đấy mình nghĩ là công việc nào cũng cần thôi. May mắn lại được cái profile là làm việc với cả sao Hàn Quốc. Mọi người hay bảo là mình là fan girl đu idol thành công nhất ý, mà tôi chưa bao giờ đu nhé các bác, tôi chưa bao giờ đu luôn. Mặc dù là rất thích, nhưng mà chủ nhất là ngày xưa không có điều kiện ấy, xong rồi cũng bận nữa, thế chưa bao giờ đi đu cả. Sao K-pop mình làm việc đầu tiên là Tiara Hyomin. Đợt đó là bên đó có muốn làm một cái web drama và muốn là sẽ có các bạn KOL từ các nước, thì Việt Nam là người ta tìm ra mình, tại vì hồi đấy là mình đang cũng khá là nổi trong giới du học sinh Hàn Quốc. Sau đấy thì mình có đi làm công ty tên là 4DX thuộc tập đoàn CJ. Thì qua công việc đấy thì mình mới quen cái anh quay phim này, chuyên đi quay cho khá là nhiều idol, là anh Anthony King. Thế là từ đấy anh ấy biết mình, anh ấy quen mình, anh ấy thấy mình ok, cũng biết làm này làm kia, cũng nhanh nhẹn, cũng học truyền thông. Thì anh ấy cho đi làm thử đầu tiên là quay cho chị Lisa Blackpink, Lily phim 3. Ok, khi mà mình nhìn vào một cái người thành công thì mình thường sẽ tự hỏi là ôi, tại sao người ta sướng ấy, người ta sinh ra như kiểu là người ta sinh ra để làm nhân vật chính ấy. Đặc biệt là một người như chị Lisa Blackpink là kiểu siêu nổi bật, đúng không? Thì mình sẽ có những câu hỏi là làm sao để được như người ta, làm sao người ta đã làm những gì để được đến được cái mốc này, có phải là cái số phận người ta sinh ra là như thế này rồi không, các thứ. Có một cái khoảnh khắc khi mà mình nhìn chị làm việc thì mình có được câu trả lời cho tất cả những cái câu hỏi đấy, là trời ơi, kiểu cái sự đam mê, sự chuyên nghiệp, tài năng và kinh nghiệm của người ta nó thể hiện ra trong một cái khoảnh khắc vậy thôi ấy. Thì mình được truyền cảm hứng rất là nhiều và mình ấn tượng mãi. Và mình phát hiện ra đúng là cái gì cũng có lý do, và phải đánh đổi rất nhiều thứ thì mới có thể đến được cái vị trí đó. Nên mình chỉ tự nhủ là ok, nếu mà mình muốn tiến xa hơn, mình muốn vươn lên những cái vị trí cao hơn chẳng hạn, hoặc là mình muốn đạt được những cái ước mơ xa vời của mình, thì phải quay lại phát triển bản thân mình đã, về nhân cách, về nhận thức, về
kỹ năng, kinh nghiệm, trải nghiệm, các thứ thì nó đều sẽ xuất phát từ đây trước đã, rồi những cái khác nó sẽ tới. Mình đang có một quyển sách ở đây, mình có một câu quote này khá là hay, mình có thể đọc cho mọi người nghe. Mình cũng mới được bạn tặng. Thì đây là một đoạn trích ở trong cuốn Nếu biết trăm năm là hữu hạn của Phạm Lữ Ân. Có thể bạn sẽ nói họ tự tin là điều dễ hiểu vì họ tài năng, thông minh, xinh đẹp, học giỏi. Còn tôi đâu có gì để tự tin. Tôi không cho là vậy. Lòng tự tin thực sự không bắt đầu bởi những gì người khác có thể nhận ra, như gia thế, tài năng, dung mạo, bằng cấp, tiền bạc, quần áo, mà nó bắt đầu từ bên trong bạn, từ sự biết mình. Biết mình có nghĩa là biết điều này: dù bạn là ai thì bạn cũng luôn có sẵn trong mình những giá trị nhất định. Thì cái lời khuyên của mình chỉ là bạn hãy nhớ rằng là mình luôn có những cái giá trị ở trong mình ấy. Và cái việc của mình là đi tìm nó thôi. Tìm hiểu sâu hơn về bản thân mình, trải nghiệm nhiều hơn để nhận ra được là những cái giá trị của mình là gì. Và chắc chắn là bạn sẽ tìm được cái đấy. Còn chu A là bởi vì mình nhận thức được cái sự bấp bênh trong công việc của mình. Mình biết được là cái việc này nó cũng chỉ là một cái công việc mà nó không có sự chắc chắn trong đấy. Nó không phải là làm công ăn lương, nó không phải là chắc chắn lúc nào mình sẽ được từng này lương như này như kia ấy. Và mình có thể hết thời được mà. Mình có thể là hôm nay mình thú vị nhưng ngày mai mình chán được mà. Tại vì có một cái đợt là gap year về Việt Nam. Em nhớ chị Mây Chan của ngày xưa, thích chị Mây Chan ngày xưa hơn, thích Mây Chan của ngày trước hơn thì rất là nhiều. Và có một thời điểm mình cũng buồn về cái đấy đấy. Nhiều khi mình nghĩ lại là mình cũng thích mình của ngày xưa hơn. Mình cũng thích vô tư chứ, mình cũng thích hồn nhiên, ngây thơ, đáng yêu. Nhưng mà cái này nó là một cái không thể tránh khỏi của cuộc sống rồi. Là mình sẽ thay đổi, mình sẽ khác đi. Thực ra cái việc mình khác đi này mình cũng trưởng thành lên và nó giúp mình nhiều cái mà. Nếu mà mình kiểu vừa muốn trưởng thành vừa muốn vô tư thì nó tham lam quá và nó không thực tế nữa. Rồi mình cũng đưa đến kết luận là buồn về một cái mà nó không thể thay đổi được thì để làm gì đâu ấy. Nên là đến hiện tại thì cái mục tiêu của mình chỉ là sống chân thật nhất với cái phiên bản của mình ở hiện tại thôi. Còn quá khứ hay tương lai như thế nào thì mình không kiểm soát được. Nên là mình bắt đầu mở shop kinh doanh là để cho mình có một cái chỗ dựa, ít nhất là về mặt tinh thần, để mình không bị lo. Và cái thứ hai là để mình có thêm kinh nghiệm và trải nghiệm trong một cái mảng mới thôi. Thời gian đầu thì nhập cái cảm giác khá là hên xui. Tại vì ai người ta cũng nói là người ta hàng chuẩn hết. Và mình từng đã bỏ một lô hàng hồi đấy 10 triệu, là cũng con số lớn. Bỏ một lô hàng tại vì người ta khẳng định, người ta có cả hóa đơn đỏ luôn. Nhưng mà có một chữ ở trên bao bì sai chính tả. Có thể là lô đấy nhà sản xuất làm sai, mình không biết. Nhưng mà mình không thể dám bán được, đúng không? Thế nên là mình phải bỏ nguyên. Hồi đấy là 50 chai hay là 60, 70 chai gì đấy là bỏ. Thì nhưng mà những cái đấy nó không thể nào mà nó khó tránh khỏi ấy. Đặc biệt là đối với những cái người bán lẻ mà còn chưa nhập được hàng nhiều như bọn mình thì sẽ phải qua những bên bán sỉ khác. Bên bán sỉ đấy thì sẽ phải qua một bên khác phân phối nhiều hơn chẳng hạn. Và bên phân phối đấy sẽ lấy hàng từ hãng, thì nó sẽ qua từng bên một. Và phải như vậy thì mình mới có thể lấy được những cái số lượng từ 5 đến 10 sản phẩm mà người ta vẫn bán cho mình với giá khá là tốt. Tip của mình là mình lên khá là nhiều hội nhóm ấy, hội nhóm bán sỉ bán lẻ để mình tìm hiểu. Và thực ra ở trên đấy thì cũng có rất là nhiều những cái nguy hiểm, là có thể biết đâu tìm nguồn hàng không uy tín ấy, thì mình cũng phải sàng lọc rất là nhiều. Mình cố gắng hết sức là vừa quan sát kỹ, vừa không quá liều nhá, đừng liều, vừa cẩn thận, đừng sợ ấy. Tại vì thường thì các sỉ bán hàng rất là ghê ấy. Hơi khó tính một chút, hơi ghê một chút, nhưng mà đừng sợ, mình cũng là người bán hàng mà. Và mình là khách hàng của người ta mà. Nên là mình cũng phải cắt gỏng lên một chút. Và từ từ sẽ quen thôi. Và sau này thì mình cũng có làm việc trực tiếp với cả những cái bên phân phối lớn của Hàn Quốc nữa, như kiểu Style Korean chẳng hạn. Hoặc là làm trực tiếp với brand luôn. Mình cũng cho đặc quyền của mình là bởi vì đã có nền tảng sẵn nên là khi mà kinh doanh thì để có những cái người ta biết đến thì nó dễ hơn ý. Trước đấy là mình đã kiểu nhá hàng là ngày mai sẽ mở shop, sẽ có những sản phẩm này, sẽ có sale, mình có làm chương trình sale luôn nha, sale đậm luôn. Như ngày đầu tiên là 100 đơn rồi sao ấy. Tính đến thời điểm hiện tại mình không biết là bán được bao nhiêu đơn rồi. Giả sử trung bình mỗi tháng 1.000 đơn chẳng hạn thì chắc là cũng phải được bán được cho 15.000 người rồi. Ngoài ra hình như bây giờ Chua vẫn đang là shop 5 sao thì phải trên Shopee ấy. Với số lượng đơn như vậy thì mình thấy là bọn mình cũng làm rất là tốt rồi chứ. Cái khác biệt thì nó ở việc là mình luôn nhắc nhở tất cả các bạn trong team và cả bản thân mình nữa là mình muốn cái shop này nó có một cái tính cách, có một cái
cái cá tính riêng. Tôi là bạn của bạn, bạn là bạn của tôi ấy. Chúng mình ok, tôi biết là tôi bán hàng, nhưng mà tôi muốn là tôi bán hàng với một cái tâm, và tôi ở đây là để chúng mình cùng giúp đỡ nhau, cùng nhau đẹp lên mỗi ngày. Ngoài sản phẩm ra thì trải nghiệm của khách hàng khi mà mua hàng ở shop nó phải có một cái trải nghiệm tốt nhất có thể. Trong cái budget mình có thể cho được cho việc gói hàng thì là trong một gói hàng nó sẽ có, thứ nhất là xịt thơm, thích sự thơm tho, lúc nào cũng sẽ thích xịt thơm. Và nếu mọi người mà xem cái review trên Shopee được khen là mở hộp ra thơm rất là nhiều. Sẽ có bông hoặc là giấy để mà chống sốc, và ngoài ra này nó cũng tạo cái cảm giác như là được nhận một món quà. Xong rồi sẽ có card của Chua A, sẽ có một cái card cảm ơn, và ngoài ra thì còn có một món quà nho nhỏ nữa. Quà lúc nào cũng phải có nơ, nghĩa là những cái nơ đấy là sẽ là những cái nơ làm bằng tay, là sẽ có một là mình phải đi mua, hay là mình sẽ phải thuê người thắt tay và gắn lên. Và ngoài ra còn có một cái thông điệp nữa. Mình cảm giác là mình muốn truyền tải một cái năng lượng gì đấy cho những bạn mặc dù mình không quen biết nhưng mà vẫn có một sự kết nối nhất định ý. Tự tay gõ ra khoảng tầm hơn 100 thông điệp á, xong rồi mình trộn với nhau, xong rồi cứ đơn nào là cứ bốc thôi. Các bạn gói đơn nó cũng không biết là cái gì ý, kiểu cứ bốc trong đồng đấy thôi. Thì có được nhận rất là nhiều feedback và rất là nhiều review trên Shopee là thông điệp đến với mình đúng thời điểm. Mình thấy cái đấy cũng là một cái mình thấy vui, và mình thấy là một cái cá tính riêng của shop mình. Và bản thân mình khi mới bắt đầu thì mình cũng có mơ mộng, nhưng mình không mơ mộng quá nhiều, tại vì mình còn đang bị bận với cả cái công việc chính của mình á, và mình chỉ dùng những cái logic của mình để mình làm thôi, thì may sao nó lại ok. Nên là tìm hiểu kỹ, tránh mơ mộng hay kỳ vọng quá nhiều. Mình nghĩ là nên có một cái lý tưởng cho cái công việc này, thay vì chỉ dừng lại ở bán hàng để sinh lời. Mình không biết mọi người như thế nào, nhưng mà có thể khi mình có một cái lý tưởng là mình muốn giúp đỡ người khác, mình muốn cung cấp dịch vụ, mình muốn đem lại những cái trải nghiệm tốt cho người khác, thì có thể nó sẽ là một cái động lực lớn hơn cả cái tiền bạc thì sao. Thực ra cái vấn đề nhân sự này chắc là không chỉ mình đâu mà ai cũng công nhận ấy. Mình lại là một người chủ Gen Z. Mình rất là tôn trọng tất cả mọi người. Mình muốn là tất cả mọi người làm việc ở đây không có cảm giác bị bóc lột, luôn luôn cảm thấy được tôn trọng và luôn luôn cảm thấy là công sức mình bỏ ra được nhận lại xứng đáng. Nhưng mà đồng thời thì mình cũng phải làm sao để mình lãnh đạo được người ta. Mình không thể nào mà để người ta lãnh đạo lại ngược lại mình được. Đấy, thì tất cả những cái như vậy thì đối với mình là những cái khó nhất. Mình nghĩ là kiến thức, trải nghiệm và sự chân thành. Nghĩa là nếu mà mình có kiến thức và trải nghiệm thì tự khắc ở độ tuổi nào rồi người ta sẽ nể mình. Mình cứ chân thành là cháu không biết, cháu còn yếu cái này yếu cái kia, nên là sẽ cần những người đi trước như cô chú chỉ cho cháu, thì phải rất là biết ơn. Thì tất cả những cái đấy là đều thật mà cái đấy cần phải rèn luyện rất là nhiều. Kiểu cuộc sống bây giờ nhiều khi nó khiến cho mình cảm thấy là mình phải gồng rất nhiều ấy, và nó khiến cho mình cảm thấy là khi mà mình chân thành thì có thể là một, mình sẽ bị yếu thế, hai là nó sẽ không được chuyên nghiệp ấy. Kiểu như là mình về chuyên nghiệp thì mình phải gồng ấy, nhưng mà chưa chắc mình có thể vừa chuyên nghiệp vừa chân thành được mà. Còn khi mà mình cứ luôn lẹo một cái gì đấy thôi là người ta cũng sẽ biết, đặc biệt là những người lớn hơn mình nữa. Thực ra là mình nghĩ đến thời điểm hiện tại mà Chua A được hơn 40k followers và Shopee của Chua A cũng được khoảng 25k followers rồi ấy, thì cái câu chuyện đây nó không chỉ dừng lại là Mây Chan bán nữa rồi, mà nó còn là chất lượng của sản phẩm cũng như là cái dịch vụ của chúng mình nữa. Đương nhiên là nó không hoàn hảo, nhưng mà nó cũng phải ok đến một mức độ nhất định để có thể tồn tại được gần 2 năm ấy. Chứ nếu mà làm ăn vớ vẩn mà chỉ lấy cái danh tiếng của mình ra thì chắc chắn là sẽ hot được một lúc rồi sẽ tàn thôi. Mình nghĩ là năm 2024 sẽ là năm bước ngoặt, mình cần phải suy nghĩ về cái định hướng của mình nhiều hơn. Năm 2023 nó đã là một năm lấy đà, giúp cho mình cảm nhận được là đối với công việc liên quan đến làm truyền thông và những cái mảng mình đang làm tập trung chính bây giờ ấy, thì mình vẫn còn rất là nhiều đam mê và vẫn còn rất là nhiều đất để phát triển. Nên là cái việc kinh doanh này mình cần phải cân bằng nó tốt hơn. Và nếu mà mình muốn nói phát triển hơn thì có thể là tìm thêm cộng sự hay như thế nào đó. Thì cái này sẽ là một cái mà mình cần phải tập trung suy nghĩ trong 2024 này. Tính của mình là đã làm là sẽ làm đến cùng ấy. Trời ơi, có kiểu gì cũng có cách mà. Khi mà có cái gì, khi mà có ý chí sẽ có con đường. When there's a will, there's a way.